Hi, welcome back to the last session, Xin chào, chào mừng quay trở lại với phần cuối, yay! of the at-home Wheel of Life retreat. Của khóa tu tại nhà bánh xe luân hồi. So we've been through a pretty major amount of the Lam Rim. Chúng ta đã đi qua một lượng khá lớn của khóa Lam Rim In 24 different sessions. trong 24 phần khác nhau. And probably, as you remember, we've looked at a lot of pictures or images as we went through. Và có lẽ như các bạn nhớ, chúng ta đã xem nhiều bức ảnh hay các hình ảnh trong suốt các lớp học. And in English, we have a expression. Và trong tiếng Anh chúng ta có một thành ngữ. One picture is worth 1,000 words. Một bức ảnh hơn ngàn lời nói. So what I'd like to do in this last class, Vì vậy, điều tôi muốn làm trong lớp học cuối cùng này, out of all the many pictures that we used in these 24 sessions so far, trong số tất cả nhiều bức ảnh mà chúng ta đã dùng trong 24 phần vừa qua, I chose 12. tôi đã chọn ra 12 bức ảnh. And these are the most important pictures from this whole course. Và đây là những bức ảnh quan trọng nhất trong toàn bộ khóa học này. And you can sort of do a self-examination here at the end. Các bạn có thể phần nào thực hiện tự kiểm tra ở đây vào phần cuối. I think if you remember what these 12 pictures represent, Tôi nghĩ nếu các bạn nhớ 12 bức ảnh này đại diện cho điều gì, then you are remembering all the important points of this whole course. thì các bạn đang nhớ tất cả những điểm quan trọng trong toàn bộ khóa học này. I have a special nickname I gave to these pictures. Tôi có một tên riêng đặc biệt tôi đã đặt cho những bức ảnh này. I call them idiom, which is I-D-I-M. Tôi gọi chúng là idioms, gọi là IDIM. And that's a short word for idea image. Đó là một từ viết tắt cho hình ảnh ý tưởng. And so they also say Chinese language characters. Chúng cũng nói lên các ký tự tiếng Trung Quốc. Some people say why Chinese people are so smart, except all of them. I mean. Một vài người nói rằng tại sao người Trung Not Quốc all rất of them. thông minh ngoại trừ tất cả họ. Ý tôi là không phải tất cả họ. Just kidding, but Chỉ đùa thôi. they say that Chinese people think in pictures in a way. Nhưng họ nói rằng những người Trung Quốc có cách suy nghĩ bằng hình ảnh. And I think it's kind of true. Và tôi nghĩ điều đó phần nào đúng. So I want you to think in pictures. Vì vậy tôi muốn các bạn suy nghĩ bằng những bức ảnh. And I'm not going to make it too many, just 12. Và tôi không định làm quá nhiều hình đâu, chỉ 12 hình thôi. And I've been teaching this Lam Rim for 10 years. Tôi đã đang dạy khóa tu Lam Rim trong 10 năm qua. I think we have another 6 years to go for this book. Tôi nghĩ chúng ta cần 6 năm nữa cho quyển sách này. Then dessert. Rồi tráng miệng. How many? We said 13 years too? Yeah, 13 years dessert if you want. Bao nhiêu nhỉ? Chúng ta đã nói 13 năm phải không Tim? Vâng, 13 năm tráng miệng nếu các bạn muốn. Dessert for 13 more years. Bữa tráng miệng Samatha và Vipassana thêm 13 năm nữa. And what I've done is I've collected together images from all of those 10 years. Và những gì tôi đã làm là tôi đã thu thập tất cả những hình ảnh của 10 năm đó với nhau. And we'll be doing some separate videos about those images. Và chúng tôi sẽ làm một số video riêng lẻ về những hình ảnh đó. Kind of if you can remember all of those images from the last 10 years. Nếu các bạn có thể nhớ được tất cả những hình ảnh đó từ 10 năm vừa qua, Then even if you couldn't come to every Lam Rim retreat, we had 34 already. thì thậm chí nếu các bạn không thể đến mỗi khóa tu Lam Rim, chúng tôi đã có 34 khóa rồi. You would understand, pretty much you would understand the content. Các bạn sẽ hiểu khá nhiều nội dung. Okay, let's get going through these 12 idioms. Được rồi, hãy cùng đi qua 12 idioms này nào. The first picture you see here, Bức ảnh đầu tiên các bạn thấy ở đây, it's a guy like doing something to a bomb. đó là một anh chàng đang làm gì đó với một quả bom. And we would say he's turning on the bomb. Và chúng ta có thể nói rằng anh ấy đang mở kíp quả bom. He's setting the timer. Anh ấy đang đặt hẹn giờ. Then he will run away and the bomb will explode after 5 minutes or something. Rồi anh ấy sẽ bỏ chạy và quả bom đó sẽ phát nổ sau 5 phút hay gì đó. And one of the most important parts of this course, this Wheel of Life course, Và một trong những phần quan trọng nhất của khóa học này, khóa học bánh xe luân hồi,
we talked about how a seed is triggered Chúng ta or đã armed nói về làm cách nào một hạt giống được kích hoạt hoặc tháo chốt at the last minute of your life. ở phút cuối cuộc đời các bạn. And that's a crucial moment in our life. Và đó là một thời khắc quan trọng trong cuộc đời chúng ta. Okay? The last minute of awareness of this world. Phút cuối cùng của sự nhận thức về thế giới này. We are selecting, in a way we are selecting and we are waking up the seed which is going to send us into our new life or create our new life. Chúng ta đang chọn, theo một cách nào đó chúng ta đang chọn và chúng ta đang đánh thức hạt giống mà sẽ đưa chúng ta vào kiếp sống mới. The name of this first idiom is activation, priorities, earlier, habit, closer, serious. Tên của idiom đầu tiên này là sự kích hoạt, những ưu tiên, sớm hơn, thói quen, gần hơn, nghiêm trọng. So there's just four principles I want you to remember. Vì vậy, chỉ có 4 nguyên tắc tôi muốn các bạn nhớ. Generally speaking, Nói chung, on your deathbed, trên giường bệnh của các bạn, the seed that will open hạt giống sẽ nở, will be the earliest one you planted. sẽ là hạt giống sớm nhất các bạn đã gieo. First in, first out. Gieo trước nở trước. So of course we want it to be a good seed. Vì vậy, tất nhiên chúng ta muốn nó là một hạt giống I was tốt. trying to remember the earliest good seed I ever planted in this life. Tôi đã đang cố nhớ hạt giống tốt sớm nhất tôi đã từng gieo trong cuộc đời này. And I kind of realized that little kids don't really care about planting good seeds. Và gần như tôi đã nhận ra rằng những đứa trẻ con không thực sự quan tâm về việc gieo những hạt giống tốt. But I did enjoy making my mom happy. Nhưng tôi thích thú việc đã làm mẹ tôi hạnh phúc. So generally speaking, as we die, hopefully the earlier good seeds we planted should open. Nói chung, khi chúng ta chết, hy vọng rằng những hạt tốt chúng ta đã gieo sớm hơn sẽ nở. But there's an exception to that rule. Nhưng có một ngoại lệ cho quy luật đó. If later in your life Nếu sau đó trong cuộc đời các bạn, you had a good habit and you did something over and over and over again, các bạn đã có một thói quen tốt và các bạn đã làm điều gì đó cứ lặp đi lặp lại mãi, then that seed will move up in front of the line to that other seed and it will open first. thì hạt giống đó sẽ dịch chuyển lên đầu hàng trước hạt giống khác và nó sẽ nở trước. Unless, Trừ khi, and here we went to the Abhidharma literature, và ở đây chúng ta đã đi đến tài liệu vi diệu pháp, it's possible for a very emotional moment at the end of your life to come first in line. nó có thể để một khoảnh khắc rất xúc động vào cuối đời của các bạn sẽ đến trước. And that's why we try to encourage our loved ones to have good thoughts as they die. Và đó là lý do chúng ta cố gắng khích lệ những người thân yêu của chúng ta có những suy nghĩ tốt trước khi họ qua đời. But if they did some very huge good deed in their life, Nhưng nếu họ đã làm hành động cực kỳ tốt nào đó trong cuộc đời của họ, like they saw emptiness directly, giống như họ đã nhìn thấy tính không trực tiếp, or they had an experience of love for all beings in the universe, hoặc họ đã có một trải nghiệm của tình yêu thương đối với tất cả chúng sinh trong vũ trụ này, then that seed will take over when we die. thì hạt giống đó sẽ tiếp quản khi chúng ta qua đời. So what I want you to remember when you see this picture, this idiom, Vì vậy, những gì tôi muốn các bạn nhớ khi các bạn nhìn thấy bức ảnh này, idiom này, I want you to think about the good things you did in tôi your muốn life. các bạn nghĩ về những điều tốt các bạn đã làm trong cuộc đời các bạn. And especially try to remember the biggest good things you did. Và đặc biệt là cố gắng nhớ những điều tốt to lớn nhất các bạn đã làm. Okay, the second of the 12 idioms for this course. Bức ảnh thứ 2 của 12 idioms trong khóa học này. It's a picture of a woman making a phone call. Nó là một bức ảnh của một người phụ nữ đang gọi một cuộc điện thoại. And there's a piece of glass next to her. Và có một tấm kính cạnh cô ấy. The name of the idiom is peacefully reminding them of good during and after. Tên của idiom này là một cách bình an nhắc nhở họ về điều tốt trong lúc và sau khi. And it means
while your loved one is in the hospital dying. Và điều đó có nghĩa trong lúc người thân yêu của các bạn đang hấp hối trong bệnh viện. For my dad, he was very ill for about 6 weeks. Như bố của tôi, ông ấy đã lâm trọng bệnh trong khoảng 6 tuần. So I took the chance to remind him of all the good things he did in his life. Vì vậy tôi đã có cơ hội để nhắc nhở ông ấy tất cả những điều tốt ông ấy đã làm trong cuộc đời. Oh, Dad, what was the earliest good thing you remembered that you did? Bố ơi, điều tốt sớm nhất mà bố nhớ bố đã làm là gì? Or did you go through a part of your life where you did a certain good thing over and over for a couple of years? Hoặc bố đã trải qua một phần nào của đời bố nơi mà bố đã làm việc tốt nhất định, lặp đi lặp lại trong một vài năm không? Or is there some special thing you could think about right now that would be a really good karma? Hoặc có điều đặc biệt nào đó bố có thể nghĩ về ngay lúc này mà sẽ là một nghiệp thật sự tốt không? And Dad, what was the best thing you ever did? Và bố, điều tốt nhất bố đã từng làm là gì? Then Dad passed. Sau đó bố đã qua đời. And then the second half of this idiom Và rồi nửa thứ hai của idiom này is that you can talk to dead people. They are in the bardo. là điều mà các bạn có thể nói với người chết. Họ ở trong trạng thái trung ấm. We found out they have special powers at that time. Chúng ta đã khám phá ra họ có những năng lực đặc biệt vào thời điểm đó. They can hear you and they can even see you like looking through a glass, but they cannot touch you or talk to Họ you. có thể nghe các bạn và họ thậm chí có thể nhìn thấy các bạn giống như đang nhìn xuyên qua một tấm kính. Nhưng họ không thể chạm vào các bạn hoặc nói chuyện với các bạn. So keep talking Vì to vậy them. hãy tiếp tục trò chuyện với họ. You can help them. It's called changchok. Các bạn có thể giúp họ, điều này gọi là changchok. And just keep talking to them about all the good things they did. Chỉ cần tiếp tục nói chuyện với họ về tất cả những việc tốt họ đã And làm. you know, you can do a very powerful good deed to help your loved ones to take a good rebirth. Các bạn có thể làm một việc tốt rất mạnh mẽ để giúp những người thân yêu của các bạn nhận được một sự tái sinh tốt. The next idiom I'd like to use. Idiom tiếp theo tôi muốn sử dụng This is a picture of the Wheel of Life. là một bức ảnh về bánh xe luân hồi. I call it a blueprint for pain. Tôi gọi nó là một bản thiết lập cho nỗi đau. And it kind of includes all the secrets about why do we have trouble in this life? Why do we have to die? Nó mặc nhiên bao gồm tất cả những bí mật về tại sao chúng ta gặp phiền não trong cuộc đời này, tại sao chúng ta phải chết. We focused on the 12 links around the outside of the circle. Chúng ta đã tập trung vào 12 nhân duyên xung quanh bên ngoài của vòng tròn. And there's really 3 of the 12 links that I want you to particularly remember. Và thực sự có 3 trong số 12 nhân duyên mà tôi muốn các bạn nhớ cặn kẽ. Remember, link number 1 is the big trouble. Hãy nhớ, nhân duyên số 1 là một rắc rối lớn. What is it in the kitchen? Nó là gì trong nhà bếp? Yeah. He's yelling at me. I didn't do Vâng, anything. anh ấy đang la mắng tôi đã không làm gì cả. That's a misunderstanding. Đó là sự hiểu sai. That plants a bad seed. Điều đó đã gieo một hạt xấu. Then if you don't study more, Sau đó nếu các bạn không học thêm, if you don't practice more, nếu các bạn không thực hành thêm, that seed will get water and fertilizer at link number 8 and link number 9. hạt giống đó sẽ nhận nước và phân bón ở nhân duyên số 8 và nhân duyên số 9. And it will take you to a bad place. Và nó sẽ đưa các bạn đến một nơi tồi tệ. So first of all, Vì vậy trước hết, never think, I didn't do anything. đừng bao giờ nghĩ rằng tôi đã không làm gì cả. Everything in your life is coming from what you did. Mọi thứ trong cuộc đời các bạn đang đến từ những gì các bạn đã làm. And be careful to keep studying emptiness. Và hãy cẩn thận để duy trì nghiên cứu tính không. Keep studying Vipassana, keep studying Shamatha meditation. Duy trì nghiên cứu Vipassana, duy trì nghiên cứu thiền định Samatha. Keep doing good things for other people. Duy trì làm những việc tốt cho người khác. And those 3 have a kind of power to block your bad seeds and help your good seeds open. Và 3 điều đó có một loại sức mạnh để chặn những hạt xấu của các bạn và giúp cho những hạt giống tốt của các bạn nở. Okay, idiom number 4. Được rồi, idiom số 4. We did not cover this one, the picture during the course. Chúng ta đã không nói đến bức ảnh này trong suốt khóa học. But I got this picture separately. Nhưng tôi có hình ảnh riêng biệt này. It shows a seed opening into a sprout. Nó thể hiện một hạt giống đang nở thành một mầm non.
And I chose it because I want you to remember the Shalistamba Sutra. Và tôi đã chọn nó bởi vì tôi muốn các bạn nhớ bài kinh Salistamba, Đạo Can Kinh, The Sprout of Rice Sutra. kinh mầm của cây lúa. This is the famous source of the teaching on the links. Đây là nguồn gốc nổi tiếng của việc giảng dạy các nhân duyên. And I just when you see this idiom, this picture, Và khi các bạn nhìn thấy idiom này, bức ảnh này, please, I want you to remember the opening lines of that sutra for the idea of dependence. hãy vui lòng, tôi muốn các bạn nhớ những dòng mở đầu của bài kinh đó cho ý tưởng về nhân duyên. And Buddha said, Đức Phật đã nói, if this thing is here, nếu điều này ở đây, then that thing's going to happen. thì điều đó sẽ xảy ra. Cause and effect, ingo. Nhân và quả. Okay. That's all. Đó là tất cả. If this is here, Nếu điều này ở đây, that's going to happen. điều đó sẽ xảy ra. If you ever think to blame another person for your problems, Nếu các bạn từng nghĩ đổ lỗi cho người khác về những vấn đề của các bạn, then you are making karma which will cause you to suffer. thì các bạn đang tạo nghiệp mà sẽ khiến các bạn đau khổ. Okay, so this seed and this sprout, Được rồi, vì vậy hạt giống này và mầm non này, it's a reminder nó là một sự nhắc nhở of the sutra của quyển kinh, where the Buddha first said, nơi Đức Phật đã nói lần đầu, everything is your fault. mọi thứ đều là lỗi của các con. All right? Don't blame other people for your problems. Đừng đổ lỗi cho người khác về những vấn đề của các bạn. Fix your Hãy problem. chỉnh sửa những vấn đề của các bạn. Okay, idiom number 5. Được rồi, idiom số 5. I chose a picture of my dog. Tôi đã chọn một bức ảnh con chó của tôi. I took that picture like 2-3 days ago. Tôi đã chụp bức ảnh đó 2 hay 3 ngày trước. And something happened to him. Và điều gì đó đã xảy ra với nó. He got blind and deaf, and also his smell doesn't work within 1 week. Nó bị mù và điếc, và nó cũng không còn ngửi được trong vòng 1 tuần. And he's always walking around the house. Nó luôn đi quanh nhà. And he hits his head. Và nó va đầu. You can see he has a flat head, so that's lucky. Và các bạn có thể thấy nó có một cái đầu dẹp, vì vậy thật may But mắn. and we put pillows everywhere. Chúng tôi đặt những cái gối ở mọi nơi. Still he finds some place to hit his head. Nhưng nó vẫn tìm nơi nào đó để hút đầu vào. And what this idiom represents to me, Đối với tôi, idiom này đại diện cho điều gì? if you are blind, Là nếu các bạn bị mù, you're going to hit your head. các bạn sẽ bị va đầu. Okay, which means Điều này có nghĩa, I didn't do anything. tôi đã không làm gì cả. Then you're going to hit your Rồi head. các bạn sẽ bị va đầu. You're going to get trouble. Các bạn sẽ gặp phiền não. Okay, all of us have problems. Tất cả chúng ta đều có những vấn đề. All of us meet people we don't like. Tất cả chúng ta gặp những người chúng ta không thích. All of us have bad experiences with people we don't like. Tất cả chúng ta có những trải nghiệm xấu với những người chúng ta không thích. But if you understand this course, Nhưng nếu các bạn hiểu khóa học này, you will think, I must have planted this. các bạn sẽ nghĩ, tôi phải gieo trồng điều này. And what's your action plan after you understand I Và planted kế hoạch this? hành động của các bạn sau khi các bạn hiểu tôi đã gieo điều này là gì? Extremely simple. Cực kỳ đơn giản. What the other person's doing that you don't like, stop doing it yourself. They will go away. Những gì người khác đang làm mà các bạn không thích, chính các bạn hãy dừng làm việc đó và họ sẽ biến mất. So you don't need a lot of philosophy. Vì vậy các bạn không cần nhiều triết lý. Any bad things happen to you, Bất kỳ những điều xấu nào sẽ đến với các bạn, especially problems with other people, đặc biệt những vấn đề với người khác. then choose what it is that you don't like the most about this. Hãy chọn điều gì mà các bạn không thích nhất về điều này And your action và plan. kế hoạch hành động của các bạn. Stop doing that thing yourself. Chính các bạn hãy dừng làm điều đó. Don't worry about the other person. Đừng lo lắng về người khác. If you stop doing that thing yourself, Nếu chính các bạn dừng làm điều đó, they will move away. họ sẽ biến mất ngay. They will die. Họ sẽ chết. Okay, they will become your friend. Họ sẽ trở thành bạn của các bạn. Something will happen. Điều gì đó sẽ diễn ra. Okay. Next idiom. Được rồi, idiom tiếp theo. I have Shakespeare here. Tôi có Shakespeare ở đây. And I have a picture of a bunch of cogs or gears. Và tôi có một hình ảnh của một loạt các răng hoặc bánh răng.
And the name of the idiom is "It's not as easy as Shakespeare's stages." Và tên của idiom này là nó không dễ dàng như các giai đoạn của Shakespeare. What I mean is we're referring to a famous quotation from Shakespeare about the stages of a person's life. Ý của tôi là chúng ta nhắc đến một trích dẫn nổi tiếng của Shakespeare về các giai đoạn của một đời người. And really, it's a very, very powerful poetry. Và thật sự nó là một bài thơ rất rất mạnh mẽ. I think it's some of the only Buddhist writing in English ever. Tôi nghĩ nó là một vài trong số bản Phật Pháp duy nhất viết bằng tiếng Anh. And he says, look, you go through this, everyone goes through the same stage. Và ông ấy nói nhìn này, mọi người đều đi qua những giai đoạn tương tự nhau. First, they're a little kid pooping everywhere. Đầu tiên có một đứa trẻ đi bậy khắp nơi. Then they're romantic. They fall in love with all the girls. Rồi chúng lãng mạn. Họ phải lòng với tất cả những cô gái, những chàng trai. Then they become patriot and they want to fight other countries. Sau đó họ trở thành một người yêu nước và họ muốn chiến đấu với các quốc gia khác. Then they get rich and fat. Rồi họ trở nên giàu có và mập mạp. If they survive the Nếu war. họ sống sót từ cuộc chiến tranh. Then they become again like a kid. Rồi một lần nữa họ trở nên giống một đứa trẻ. Stupid, can't remember anything. Ngốc nghếch, không thể nhớ bất cứ thứ gì. Body is very weak. Cơ thể thì rất yếu ớt. And then they die. Và rồi họ chết đi. And that's, Shakespeare says that everybody's story is this. Và Shakespeare nói rằng câu chuyện của mọi người là như vậy. So that part is good. I like Shakespeare for that. Vậy nên phần đó là hay, tôi thích Shakespeare vì điều đó. But don't think our wheel of life is like that Shakespeare. Nhưng đừng nghĩ rằng bánh xe luân hồi của chúng ta thì giống như của Shakespeare. Why? Tại sao? We are not talking about 12 stages of human life. Chúng ta không nói về 12 giai đoạn của đời người. We're talking about stage 1, trigger another wheel, stage 2, trigger another wheel, stage 3, trigger another wheel, trigger another wheel, trigger another wheel, trigger, all kinds of wheels. Chúng ta đang nói về giai đoạn 1 kích hoạt một vòng quay khác, giai đoạn 2 kích hoạt một vòng quay khác, giai đoạn 3 lại kích hoạt một vòng quay khác, một vòng quay khác kích hoạt một vòng quay khác, kích hoạt, tất cả các loại vòng quay đang vận hành. Everything you do. Mỗi việc các bạn làm It's gonna trigger 100 others. sẽ kích hoạt 100 điều khác. It's not that you go through one wheel in your life. Nó không phải là các bạn đi qua một vòng quay trong kiếp sống của các bạn. In fact, we said it's impossible to finish a wheel in one life. Thực tế là chúng ta đã nói rằng điều đó là không thể để kết thúc một bánh xe trong một kiếp sống. At least 2 lives. Ít nhất là 2 kiếp sống. Maximum 3 lives, but it means maximum of 1,000 different wheels. Nhiều nhất 3 kiếp sống, nhưng nó có nghĩa là tối đa 1.000 vòng quay khác nhau. Okay, the next idiom. Được rồi, idiom tiếp theo. Which is number 7 here. Cái gì là số 7 ở đây? A guy is turning on a landmine and he hopes his enemy will step on it one week later. Một chàng trai đang mở kíp một quả mìn và anh ấy hy vọng kẻ thù của anh ấy sẽ dẫm lên nó một tuần sau. And the principle I want you to remember from this picture. Và nguyên tắc tôi muốn các bạn ghi nhớ từ bức ảnh này. It says, arming landmine, radiation, not sunlight. Nó nói, phóng xạ bom mìn quân đội không phải ánh sáng mặt trời. And what does it mean? Và nó có nghĩa là gì? It's very simple. Nó rất đơn giản. When you do coffee meditation at night, Khi các bạn thiền cà phê vào buổi tối, thinking about the good seed you planted when you help somebody, nghĩ về hạt giống tốt mà các bạn đã gieo khi các bạn đã giúp ai đó. that happy feeling is like sunlight and that seed will grow faster and bigger. Cảm giác hạnh phúc đó như là ánh sáng mặt trời và hạt giống đó sẽ phát triển nhanh hơn và lớn hơn. And very interesting. Và rất thú vị. The more you understand seeds and you think about seeds during coffee meditation, they will open faster also. Các bạn càng hiểu những hạt giống và nghĩ về những hạt giống trong suốt thời thiền cà phê, chúng cũng sẽ nở nhanh hơn. Do you know there are 4 steps to plant a good karma? Các bạn có biết 4 bước để gieo một nghiệp tốt không? Yeah, I do. Vâng, tôi biết. Oh, well, that knowledge is like sunlight on all your good seeds. They're going to grow faster than other person who doesn't understand. Ồ tốt, kiến thức đó thì giống như ánh sáng mặt trời cho tất cả những hạt giống tốt của các bạn. Chúng sẽ phát triển nhanh hơn những người khác không hiểu chúng. Oh, do you understand the 4 laws of karma? Các bạn có hiểu 4 quy luật của nghiệp không? Yeah, I do. Vâng, tôi Well, hiểu. then, that's like sunlight on your good seeds. They're going to grow faster.
Vậy thì điều đó giống như ánh sáng mặt trời cho những hạt giống tốt của các bạn. Chúng sẽ nở Do you nhanh hơn. understand the 4 flowers? Các bạn có hiểu về 4 bông hoa Or không? how seeds open? Hoặc cách những hạt giống nở ra. And like that, understand, the more you understand about seeds, Giống như thế, hãy hiểu rằng các bạn càng hiểu về những hạt giống, the more sunlight goes on those seeds and the faster they grow. càng có nhiều ánh sáng mặt trời cho những hạt giống đó và chúng sẽ càng phát triển nhanh hơn. So keep studying, keep studying, keep Vì studying. vậy, hãy tiếp tục nghiên cứu, tiếp tục nghiên cứu, tiếp tục nghiên The cứu. knowledge base Trang The Knowledge Base has over 5,000 free talks and things to read. có hơn 5.000 bài giảng miễn phí và nhiều thứ để đọc. Do a little bit every day, do 10 minutes. Hãy học một chút mỗi ngày, học trong 10 phút. Then all your good karmas are going to open faster. Rồi tất cả những nghiệp tốt của các bạn sẽ nở nhanh hơn. If you don't, Nếu các bạn không làm như vậy, then it's like thì radiation. nó sẽ giống như sự phóng Okay, xạ it's going vậy. to kill your good Nó sẽ seeds. giết những hạt giống tốt của các bạn. It won't turn on the bomb, it will turn off the bomb. Nó sẽ The không good bomb. mở kiếp trái bom. Nó sẽ tắt đi trái bom. Trái bom tốt. Okay, next picture. Được rồi, bức ảnh tiếp theo. This is 3 sets of the 12 links. Đây là 3 bộ của 12 nhân duyên. And it's a very simple principle. I don't have to talk about it much. Đó là nguyên tắc rất đơn giản, tôi không phải nói nhiều về nó. Each time you start this wheel spinning, Mỗi khi các bạn bắt đầu quay vòng quay này, even before the whole wheel spins, thậm chí trước khi toàn bộ vòng quay, it will touch another wheel and start another wheel. nó sẽ chạm vào một vòng quay khác và bắt đầu một vòng quay So khác. this is kind of like all the cogs in the watch that we showed with Shakespeare. Vì vậy, đây là gần giống như tất cả các bánh răng trong đồng hồ mà chúng tôi đã cho bạn thấy với Shakespeare. Watch my hands. Hãy quan sát tay tôi. There's many wheels going on at the same time. Có nhiều vòng quay đang vận hành cùng một lúc. So don't start them, the bad ones. Vì vậy, đừng khởi động chúng, những vòng quay xấu. Okay, the next item we have here, number 9. Được rồi, item tiếp theo chúng ta có ở đây số 9. It's a downward staircase. Nó là một chiếc cầu thang đi xuống. And actually, this comes from a short description by Nagarjuna. Thật ra điều này đến từ một mô tả ngắn của ngài Nagarjuna. The tendency of the wheel is to spin off another wheel. Xu hướng của vòng quay là kích hoạt vòng quay khác. You have one of those 3 links which are negative thoughts, Các bạn có một trong 3 nhân duyên đó, đó là những suy nghĩ tiêu cực, misunderstand, sự hiểu sai, then be happy you did a bad thing, rồi hạnh phúc rằng các bạn đã làm một điều xấu, then misunderstand seeds in general. rồi nói chung sự hiểu sai những hạt giống. They trigger 2 kinds of karma, Chúng kích hoạt 2 loại nghiệp, fresh karma and ripe karma. nghiệp mới tạo và nghiệp chín. Then those trigger normal human life. Rồi những điều đó kích hoạt kiếp sống con người bình thường. 7 steps from when your mind enters your mom, 7 bước từ khi tâm thức của các bạn đi vào người mẹ của các bạn, up to the time you die. cho đến khi các bạn chết. But Nhưng, unfortunately, đáng sự không may là during those 7, you are doing the first 3 again. trong suốt 7 bước đó, các bạn đang thực hiện 3 nhân duyên đầu tiên lần nữa. Therefore, the wheel of life tends to spin itself. Vậy nên, bánh xe luân hồi có xu hướng tự quay. And that's the meaning of this staircase. Và đó là ý nghĩa của cái cầu thang. Okay, item number 10 Item số 10 is a person in a jail. là một người trong một nhà tù. And if you succeed in this course, Nếu các bạn thành công trong khóa học này, I think you should start to feel some panic. Right now we have the virus going around. In our town, the first person got it yesterday. tôi nghĩ các bạn nên bắt đầu cảm thấy hoảng sợ. Ngay lúc này chúng ta có virus ở xung quanh. Trong thị trấn của chúng tôi, người đầu tiên đã bị mắc phải ngày hôm qua. Then you can feel the panic and you can, I don't know, you feel this panic in all the Các bạn people. có thể cảm thấy hoảng sợ và cảm thấy sự hoảng sợ này trong tất cả mọi người. I think even the animals like the birds and the dog, they feel something going on. Tôi nghĩ ngay cả động vật như là chim và chó, chúng cũng đang cảm thấy điều gì đó đang xảy ra. And right now, only the Buddhist people in our town have
peaceful mind. Và lúc này chỉ có những người Phật tử trong thị trấn của chúng tôi có một tâm trí bình yên. Why am I talking about Tại that? sao tôi lại nói về điều đó? If you really understand the wheel of life, Nếu các bạn thực sự hiểu về bánh xe luân hồi, part of you should be panicked. một phần của bạn sẽ bị hoảng sợ. Okay. You should feel uncomfortable all the Các time. bạn nên cảm thấy không thoải mái suốt ngày. Nothing here is gonna go well. Không có gì ở đây sẽ diễn ra tốt đẹp. If I get Nếu married, tôi kết hôn, if I have nếu tôi có kids, con, if I nếu make tôi kiếm money, tiền, if I buy nếu a tôi mua một house, ngôi nhà, if I go to the gym and work nếu out, tôi đi đến phòng tập gym và tập thể dục, time in the wheel will destroy all of those things. thời gian trong bánh xe luân hồi sẽ phá hủy tất cả những thứ đó. I will lose my kids or they will lose Tôi me. sẽ mất các con hoặc chúng sẽ mất tôi. I will lose my husband or wife or they will Tôi lose sẽ me. mất đi chồng hoặc vợ tôi hoặc họ sẽ mất tôi. I will lose my Tôi sẽ home. mất đi gia đình của mình. I will lose my Tôi sẽ mất body. đi cơ thể mình. Then on one level, you should feel a little bit panicked to be inside this wheel. Rồi ở một cấp độ nào đó các bạn sẽ cảm thấy một chút hoảng sợ khi ở trong bánh xe luân hồi này. This picture of a guy in a this is a modern jail, okay? It's not these bars anymore. Đây là hình ảnh với một anh chàng trong đó. Đây là một nhà tù hiện đại. Nó không còn là những thanh sắt đứng nữa. I chose the picture for two reasons. Tôi đã chọn bức ảnh vì hai lý do. Number one, he's obviously in a jail. He can't get Lý out. do thứ nhất, rõ ràng anh ấy đang ở trong tù, anh ấy không thể thoát ra được. But number two, it felt to me like he was depressed also. Nhưng lý do số 2, tôi cảm thấy hình như anh ấy cũng bị trầm cảm. And I used to teach in the jail. Tôi đã từng dạy trong tù. We started many Chúng years tôi đã ago. bắt đầu từ nhiều năm trước. We've been helping prisoners with the ACI courses for about 25 years. Chúng tôi đã giúp các tù nhân với các khóa học ACI trong khoảng 25 năm. And when you teach them the 4 steps in the jail, Và khi các bạn dạy họ về 4 bước ở trong tù, you don't have to ask them what their goal is with the 4 steps. các bạn không cần phải hỏi họ mục tiêu của họ là gì với 4 bước. I used to ask them, Tôi đã từng hỏi họ. oh, what? So you learned the 4 steps, right? Vậy là các bạn đã học được 4 bước phải không? Yeah. Đúng vậy. What are you using it for? Vậy các bạn đang sử dụng 4 bước với mục tiêu gì? They're not going to say money Họ sẽ không nói là tôi muốn tiền, or girlfriend hoặc bạn gái, or muscles. hoặc cơ bắp. They just say, I want to get out. Họ chỉ muốn nói là tôi muốn ra khỏi And tù. by the way, many prisoners succeeded to get their sentence shorter by using the 4 steps. Và nhân tiện, nhiều tù nhân đã thành công rút ngắn thời gian thụ án của họ bằng cách sử dụng 4 bước. So this picture, Vậy nên bức ảnh này, famous Lam Rim saying, câu nói nổi tiếng của Lam Rim. if you don't realize you're in the jail, you don't want to get out of the jail. Nếu các bạn không nhận ra mình đang ở trong tù, các bạn sẽ không muốn ra khỏi nhà tù. Okay, the next picture. Được rồi, bức ảnh tiếp theo. A strong guy, looks like Stanley. Một chàng trai mạnh mẽ trông giống Stanley. Just kidding. Tôi chỉ đùa thôi. With an axe. Với một cái rìu. And that represents the 3 kinds of practices we're going to use to get out of the wheel. Điều đó thể hiện 3 loại thực hành chúng ta sẽ sử dụng để thoát ra khỏi bánh xe luân hồi. In this example, the wheel is like a big tree that you want to get rid of it. Trong ví dụ này, bánh xe luân hồi giống như một cái cây lớn mà các bạn muốn đốn bỏ. Then the sharp axe is your understanding of emptiness Cái rìu sắc bén là sự hiểu biết của các bạn về tính không and dependent origination. và nhân duyên. What are those 2 things in the kitchen? 2 điều đó ở trong bếp là gì? Oh, there's no husband in the kitchen. Don't come from me. Không có người chồng nào ở trong bếp mà không đến từ phía tôi. Oh, my husband yelling at me because I yelled at my kids. Chồng tôi đang la mắng tôi vì tôi đã la mắng các con của That's mình. perfect emptiness and dependent origination. Đó là tính không và nhân duyên hoàn hảo. I'm not making it simple. I'm making it deep. That is real emptiness and real dependent origination. 100%. Tôi sẽ không làm cho nó đơn giản đâu. Tôi sẽ khiến nó sâu hơn. Đó là tính không thực sự và nhân duyên thực sự 100%. So, for this big job to get out of this wheel, Vậy nên với công việc lớn để thoát khỏi bánh xe luân hồi này, we're going to need 3 things. chúng ta cần 3 điều. Number 1, Thứ nhất, a big axe, một cái rìu lớn. which is you studied the Lam Rim very well. Đó là các bạn nghiên cứu Lam Rim rất kỹ.
then focus, because if you ever cut a tree, you have to hit the same place on the tree every time, otherwise it won't fall down. Tiếp theo, tập trung, bởi vì nếu các bạn đã từng chặt một cái cây, các bạn phải chặt cùng một chỗ trên cây mỗi lần, nếu không nó sẽ không ngã xuống. That's shamatha. Đó là samatha. What is shamatha? Samatha là gì? Very deep. Rất sâu sắc. What is it? Đó là gì? Meditate every day. Thiền định mỗi ngày. Shut up and meditate. Im lặng và Okay, thiền don't định. worry about what is shamatha. Đừng lo lắng về việc samatha là gì. Meditate every day. Hãy thiền định mỗi ngày. Start with 10 minutes. Bắt đầu với 10 phút. Every Sunday, increase by 1 minute. Mỗi chủ nhật hãy tăng lên 1 phút. You will get to shamatha. Các bạn sẽ đạt tới samatha. Okay, then you need strong arms. Rồi các bạn cần cánh tay mạnh mẽ. And that's your treating other people nice. Đó là các bạn đang đối xử tử tế với người khác. Not hurting other people. Không làm tổn thương người khác. So, Geshe-la, you know, when should I start? Thưa thầy Geshe-la, con nên bắt đầu khi nào? Well, if your hair was on fire, Nếu tóc của bạn đã bốc cháy, when would you start khi nào bạn bắt đầu dập lửa? to put it out? You know, so don't ask me, Geshe-la, when should I start? Vậy nên đừng hỏi tôi, Geshe-la, khi nào con nên bắt đầu? Can I start tomorrow? Con có thể bắt đầu vào ngày mai không? Yeah, your hair catch on fire. You should put it out tomorrow. Vâng, tóc của bạn đã bị cháy, bạn nên dập tắt nó vào ngày mai không? No, act like your hair is on fire. Không, hãy hành động như thể tóc của bạn đang bị bốc cháy. No, don't say it that way. It's wrong. Không, đừng nói như vậy, điều đó sai rồi. It's wrong to say act like your hair is on fire. Thật sai lầm khi nói hành động như thể tóc của bạn đang bị bốc cháy. Geshe-la, how you want me to say it? Geshe-la, thầy muốn con nói như thế nào? Your hair is on fire. Tóc của bạn đang bị cháy right now. ngay lúc này. Okay, it's not like it's on fire. Không phải là như thể nó đang bốc cháy. Okay, your hair is on fire. Tóc của bạn đang bốc cháy. So start your practice now. Vì vậy hãy bắt đầu việc thực hành của các bạn By bây the giờ. way, okay, last thing. Nhân tiện thì được rồi, điều cuối cùng. Most of you listening to this, I know most of you are Buddhist. Hầu hết các bạn đã nghe về điều này, tôi biết hầu hết các bạn là Phật tử. And you have this Buddhist guilt complex. Guilty, feel guilty. Và các bạn có mặc cảm tội lỗi này của Phật tử, tội lỗi, cảm thấy tội lỗi. Well, many years, Geshe-la told me to meditate, but I don't meditate every day. Trong nhiều năm, thầy Geshe-la đã bảo tôi ngồi thiền, nhưng tôi không thiền mỗi ngày. And many years, Geshe-la told us to do the 6 times book, but I don't do it every day. Và trong nhiều năm, thầy Geshe-la đã bảo chúng tôi viết sổ 6 thời, nhưng tôi không làm điều đó hàng And ngày. I still yell at my husband or my wife. Và tôi vẫn la mắng chồng hoặc vợ tôi. You know, the emptiness thing doesn't really work in the kitchen. Tính không là điều không thực sự hoạt động trong nhà bếp. So if you're like me, Vì vậy nếu các bạn giống tôi, I know about all this stuff for almost 50 years. tôi đã biết tất cả những điều này trong gần như 50 năm. But then I just get busy and I don't do it. Nhưng sau đó tôi trở nên bận rộn và tôi đã không thực hành nó. Then I feel guilty. Rồi tôi cảm thấy tội lỗi. I feel uncomfortable. Tôi cảm thấy không thoải mái. People say, "Oh, Geshe-la, you're a Buddhist teacher." Mọi người nói rằng thầy Geshe-la, thầy là một người thầy đạo Phật. Then I'm like, "Yeah, I'm a Buddhist teacher." Tôi kiểu như vâng, tôi là một người thầy đạo Phật. But inside I feel guilty. Nhưng bên trong tôi cảm thấy tội lỗi. I didn't do my book. Tôi đã không thực hành cuốn sổ 6 thời I của mình. skipped my meditation today. Tôi đã bỏ qua thời thiền của tôi ngày hôm nay. I still get upset at Veronica sometimes. Thỉnh thoảng tôi vẫn thấy khó chịu với Veronica. So, what I'm suggesting, Vì vậy những gì tôi đề nghị just start small. chỉ là bắt đầu nhỏ thôi. You know, start now. Bắt đầu bây giờ. Do a little meditation. Thực hành thiền một chút. Start over. Bắt đầu lại. Okay, pretend it's the first day you heard about Buddhism. Giả vờ như đó là ngày đầu tiên các bạn nghe về đạo Phật. And just quietly start all your practices. Chỉ cần lặng lẽ bắt đầu lại tất cả các việc thực hành của các bạn lần nữa. Keep your book. Viết sổ. You know, do your meditation. Thực hành thiền định. Try to remember I didn't do anything is wrong. Hãy cố gắng ghi nhớ tôi đã không làm gì cả là sai. And I'm telling you from my personal experience. Tôi đang nói với các bạn từ kinh nghiệm cá nhân của tôi. Your Buddhism will go up and down. Việc thực hành Phật đạo của các bạn sẽ có những lúc thăng trầm. In English we have an expression. Trong tiếng Anh chúng tôi có một thành ngữ. 2 steps forward, 1 step back. Tiến 2 bước, lùi 1 bước. Yeah, you go. You practice for 2 days. Các bạn thực hành 2 ngày. Then you fail for 1 day. Sau đó các bạn thất bại trong 1 ngày. So don't expect your
Buddhism to go like this. Đừng hy vọng việc thực hành đạo Phật của các bạn sẽ đi giống như thế này. It's not gonna go Nó like sẽ không that. đi giống như thế đâu. I'm telling Tôi you. đang nói với các It bạn will go like this. rằng nó sẽ đi như thế này. Good. Mistake. Tốt, mắc lỗi. Start again. Good. Bắt đầu lại. Mistake. Tốt, mắc lỗi. Good. Tốt, mắc lỗi. Tốt, mắc The lỗi. whole is going up. Và về tổng thể là các bạn đang đi lên. But it's like this. Nhưng nó đi như thế này. You will have bad days. Các bạn sẽ có những ngày tồi tệ. Then just be stubborn. Tiếp đó hãy ngoan cường. You're gonna feel guilty if you don't get back to your practice soon. Các bạn phải cảm thấy tội lỗi nếu các bạn không sớm quay trở lại với việc thực hành của mình. For me, the guilty is worse than not becoming Buddha. Đối với tôi, cảm thấy tội lỗi còn tệ hơn là không trở thành Phật. Yeah, so you don't have to feel guilty. Vâng, các bạn không cần phải cảm thấy tội lỗi. If you just try a little bit Nếu các tomorrow, bạn chỉ cố gắng một chút vào ngày mai, you don't have to become Buddha in one day. các bạn không phải trở thành Phật trong một ngày. Okay, you didn't sit on your meditation seat for 2 Được weeks. rồi, các bạn đã không ngồi xuống đệm thiền của các bạn trong vòng 2 tuần rồi. And your mind is saying, oh, I'm a bad person. Và tâm trí của các bạn đang nói, ôi tôi là người tồi tệ. Just tell your mind, shut Chỉ up. cần nói với tâm trí của các bạn là im đi. And then sit down on your Ngồi meditation xuống đệm seat thiền của các bạn and start again. và bắt đầu lại. You are making Các bạn progress. đang tiến bộ. Okay, good luck. Được rồi, chúc các bạn may See mắn. you then. Hẹn gặp lại các bạn. And thank you, Stanley. Cảm ơn Stanley. And thank you, Và Tim. cảm ơn Tim. And thank you, Shopping. Và cảm ơn Shopping. Okay, see you later. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn. Yay.